Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu trong nhóm vào bếp cùng Diễm La Uy món bánh xoài kim đỉnh thì Diễm cũng làm thử và Diễm thấy rất là ngon. Vỏ bánh thì vừa béo vừa thơm, kết hợp với lại nhân xoài chua ngọt. Bánh này thì phù hợp để mình ăn, để mình uống trà nè, và nhất là trong dịp Tết mình có thể làm để mình đãi khách, hoặc là những bạn nào mà muốn kinh doanh đó thì Diễm nghĩ rất là được luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh xoài kim đỉnh này với Diễm nha. Trước tiên mình đi làm mứt xoài dẻo thì tùy mình có loại xoài nào, mình sử dụng xoài tươi hoặc là như Diễm xài cái xoài đông đá này, mình mua trong siêu thị là có, rất là tiện tại vì nó có cái độ chua ngọt chuẩn lắm. Mình cần 300g xoài cho công thức này. Nếu mà dùng loại đông đá như Diễm thì mình để cho nó tan. Lấy cái nồi để mình xào cái mứt này, mình cho xoài vào. Và làm mứt thì mình cần có táo xanh. Công thức này mình cần 50g táo xanh hoặc là táo có vị chua ha. Mình ăn cái táo nào mà nó có cái vị chua, ngọt nhẹ là được. Hôm nay Diễm xài cái táo này thì Diễm thấy cũng rất là ngon. Táo mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ và mình cho vào chung với xoài luôn. Tùy độ chua ngọt của xoài cũng như táo thì mình canh chỉnh lại cái lượng đường. Diễm dùng ở đây là 50g thì Diễm thấy rất là vừa ăn. Và làm mứt thì mình cần có thêm nước cốt chanh nữa ha. Ở đây mình có 20g, mình sử dụng nước cốt chanh xanh hay vàng đều được. Rồi Diễm dùng cái máy xay cầm tay Diễm xay cho xoài và táo nó thiệt là nhuyễn. Nếu mà không có thì mình cho vào trong máy xay sinh tố đó, mình xay cũng được. Đó, vừa nhuyễn như vậy là được ha. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi này lên bếp và mình nấu cho nó sệt lại. Bật bếp lên đầu tiên mình cứ để cái lửa lớn và mình khuấy thiệt là đều ha. Khi mà mình thấy nó sôi lên như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình. Và Diễm lưu ý là mình phải khuấy đều nha. Tại vì cái hỗn hợp nó sệt đó, nếu mà mình không khuấy nó sẽ văng ra ngoài, nhiều khi trúng tay mình dễ bị phỏng nữa. Thời gian để xào cái mứt xoài này đạt thì Diễm có canh từ 18 cho tới 20 phút. Nếu mà mình có cân thì mình cân cho nó chính xác ha. Cái lượng mứt thu được nó dao động từ 230g cho tới 250g thì Diễm thấy rất là ngon. Mứt xào đạt rồi thì mình cứ cho ra trong cái chén như vậy và mình bảo quản ha. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị thêm những cái nguyên liệu khác để mình làm cái nhân xoài. Một trong những nguyên liệu để làm nhân xoài kim đỉnh này là bí đao. Nhưng mà bên Diễm bí đao xanh rất là mắc và cũng khó tìm. Vì vậy Diễm xài cái trái bí này, Diễm thấy cũng rất là ngon luôn. Thì nếu mua mình mua ở trong mini mới có nha. Và cái bí này tiếng Na Uy nó gọi là spaghetti gresca, tức là cái bí mà để mình bào ra để mình làm sợi spaghetti nếu mà mình không có thích ăn tinh bột đó. Bí thì mình cứ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ, sau đó mình gọt cái vỏ cho sạch. Rồi mình mang mình đi rửa lại nha. Sau khi rửa xong, Diễm sẽ lấy cái đồ bào này, mình bào ra thành từng sợi. Và mình bào ở ngay chỗ phần cứng của miếng bí ha. Mình chỉ lấy cái phần cứng thôi, mình không lấy cái phần ruột. Nếu mà mình không có đồ bào thì mình cắt nhỏ nha. Mình sẽ chia ra làm 2 tô như vậy. Cái tô nhỏ này là 50g, mình để sang một bên. Tí xíu xào nhân gần đạt mình cho vô giúp cho cái nhân nó ngon hơn. Cái tô lớn này là 200g. Bây giờ mình cho vào trong cái chảo để mình xào. Để cho cái nhân nó ngon hơn nữa thì mình sẽ có thêm là xoài sấy. Diễm có 50g và Diễm đã cắt hạt lựu rồi. Thì cái xoài sấy Diễm mua hiệu này. Này là chỉ sấy thôi nha, sấy cho khô, không có thêm đường gì hết. Mình cắt ra, tùy mình thích ăn cái miếng xoài ở trong nhân nó to hay nhỏ thì mình cứ cắt theo ý mình muốn thôi. Nhưng mà Diễm thấy mình cắt vừa đủ thôi ha. To quá thì lúc mà mình vo cái nhân cũng không có đẹp. Mình cho cái xoài sấy này vào chung với lại bí luôn. Diễm cho thêm vào đây 60g đường. Đối với lại những loại rau củ hoặc là trái cây đó, mình nên dùng đường cát. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo nhân lên bếp mình xào và mình để cái lửa lớn nha. Tại vì khi mà mình xào có đường đó, cái bí này nó sẽ ra nước. Mình để cái lửa lớn cho nước nó cạn thiệt là nhanh, giúp giữ được cái độ ngon và độ thơm cho cái bí. Thì trong có nhiều công thức có kêu là vắt cái nước ra,
Nhưng mà Diễm thấy không cần ha, cái nước nó rất là thơm, mình cứ nấu cho nó rút lại thôi. Khi mình thấy nó ra nước như vậy thì mình cho thêm vào đây 40g đường gluco hoặc là mạch nha. Đường gluco này mình mua trong siêu thị ở Na Uy là có ha, mini hoặc là cube. Còn mạch nha thì ở Việt Nam Diễm nghĩ cũng dễ tìm. Rồi mình cũng để cái lửa lớn nè, và bây giờ mình đảo sơ. Mình thấy lúc này cái bí nó ra rất là nhiều nước, thì mình cứ để cái lửa lớn nha, và mình nấu. Thỉnh thoảng mình tới mình sẽ đảo lên tí xíu. Mình nấu cho tới khi mà mình thấy nước bắt đầu nó rút hết, nó cạn như vậy. Thì lúc này Diễm mới lấy cái bí 50g hồi nãy mình đã bào sẵn đó, mình cho vào. Rồi mình cân ra 200g mứt xoài mình đã làm đó, mình cho vào luôn. Rồi mình đảo cho những cái nguyên liệu nó đều với nhau. Mình hạ xuống lửa trung bình ha, và bây giờ mình cứ đảo đều tay như vậy. Thời gian thì Diễm có canh nó khoảng 8 phút là cái nhân này nó đạt. Tốt nhất thì Diễm thấy mình nên cân nha, cái nhân đạt chính xác là 380g. Đó, nó chắc và nó tạo thành khối như vậy. Bây giờ mình cho ra một cái chén hoặc một cái dĩa cũng được, và mình để cho nhân nó nguội hoàn toàn ha. Nó nguội hoàn toàn thì nó mới săn lại đó, mình vo viên nó dễ và nó không có bị quá nhão. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị phần bột bánh. Diễm có ở đây là 100g bơ lạc, tức là bơ không có muối, và Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra luôn. Mình không cần phải đợi bơ mềm ha. Bây giờ Diễm cho vào trong lò vi sóng đó, Diễm bật 25 giây. Cái công suất của lò vi sóng là 750W, thì mình sẽ được một phần bơ chảy như vậy. Tức là nó chưa có hoàn toàn mềm đâu, một phần chảy và một phần cứng. Còn nếu mà mình không có lò vi sóng thì mình cứ để bơ mềm ở nhiệt độ phòng cũng được ha. Mình cho thêm vào bơ 45g kem phô mai, giúp cho cái vỏ bánh nó thơm và nó béo hơn. Kem phô mai thì Diễm dùng hiệu này. Tiếp theo mình cho vào 60g đường bột. Mình nên dùng đường bột ha, cho nó dễ tan và cái bánh của mình nó cũng xốp, nó mịn hơn. Bật máy đánh trứng lên đầu tiên mình để tốc độ thấp nhất nha. Rồi mình trộn, mình thấy đường nó đã hòa đều rồi thì mình tăng máy lên cái tốc độ cao nhất. Và mình đánh bông cái hỗn hợp này lên trong khoảng thời gian là 2 phút. Khi mà mình thấy nó chuyển sang cái màu vàng nhạt trắng như vậy, mịn nữa ha, là được. Mình đánh bông kỹ như vậy để khi mà mình cho những cái chất lỏng khác vào nó ít có bị tách bơ hơn. Để cho cái vỏ bánh nó thơm và cái màu nó vàng hơn tí xíu, Diễm dùng thêm 30g bột custard hay là bột kem trứng. Diễm dùng cái hiệu này ha, mình có thể mua ở trên Amazon hoặc là trong cái tiệm Á. Cho cái bột custard này vào chung với lại cái hỗn hợp bơ, kem phô mai và đường luôn. Bật máy lên, mình cũng để cái tốc độ nhỏ nha. Khi mà mình thấy nó đều thì mình tăng lên cái tốc độ cao. Mình đánh thêm khoảng 1 phút nữa. Mình thấy khi mà cho bột kem trứng thì nó sẽ chuyển sang cái màu cam nhạt như vậy. Mình dùng cái cây phết bột đó, mình tém cái thau lại. Rồi mình cho thêm vào đây 45g bột hạnh nhân. Nói bột hạnh nhân nhưng mà thực ra là hạnh nhân xay nhuyễn thôi ha. Cái hiệu Diễm dùng là hiệu này. Cho bột hạnh nhân thì giúp cho cái bánh nó sẽ có cái độ thơm và nó xốp hơn nữa. Diễm cho thêm vào đây 2g muối. Một cái lòng đỏ trứng gà, Diễm cân được 14g. 60g kem tươi, nếu không có kem tươi thì mình dùng whipping cream cũng được. Rồi mình bật máy lên, tốc độ nhỏ nha. Và mình đánh thiệt là nhanh cho cái hỗn hợp chất lỏng nó hòa đều. Tối đa là 30 giây thôi nha, đừng có đánh lâu thì nó dễ bị tách bơ. Sau đó Diễm cho vào thêm 200g bột bánh hay là bột mì số 8. Nếu mà không có thì mình dùng bột mì đa dụng hoặc là bột mì số 11 cũng được. Rồi bây giờ mình trộn cho bột nó đều. Mình đừng có bật máy liền ha, mình cứ trộn tí xíu như vậy. Tại vì mình bật máy lên bột nó dễ bị bay ra ngoài lắm. Đó, khi mình thấy nó đều chút thì bắt đầu mình mới bật máy lên và cái tốc độ nhỏ thôi ha. Mình đánh cho bột nó thấm đều. Không có cần đánh lâu nha,
khoảng chừng 30 giây à. Rồi mình đeo bao tay vào và mình bóp bột lại cho nó tạo thành một khối. Bột này thì mình cảm nhận mình thấy nó không quá nhão mà cũng không quá cứng. Nếu mà nhão quá thì khi mà mình nướng bánh xong cái bánh nó mềm không có ngon. Còn nếu mà nó khô, nó cứng quá thì mình nướng bánh nó bị nứt và mình ăn nó cái bột nó xốp quá. Mình gói bột lại bằng màng bọc thực phẩm rồi mình cho bột vào trong tủ lạnh để cho bột nghỉ khoảng 30 phút là mình có thể lấy ra, mình bọc nhân được. Nếu mà nhiệt độ nhà mình mát khoảng 20 độ C thì mình để bột nghỉ ở bên ngoài cũng được. Bây giờ mình đi chia nhân. Nhân đã nguội hoàn toàn rồi, mình mới chia ha. Và mình nên đeo bao tay nha. Đeo bao tay thì Diễm cũng lấy thêm tí xíu dầu ăn nè, Diễm thoa lên, mình chỉ cần thoa lúc đầu thôi để mình vo cái viên nhân nó không có bị dính lắm. Với lượng nhân này mình chia ra làm 25 phần bằng nhau, mỗi phần là 15 gram. Đó, mình lấy nhân, mình cứ xe lại cho nó tròn thôi. Như vậy là được. Cái nhân này mình có thể làm trước một đêm, mình cất vào trong tủ lạnh. Hoặc Diễm nhà Diễm mát thì Diễm làm xong Diễm để ở bên ngoài, sáng Diễm làm cũng ngon luôn. Bột đã nghỉ được 30 phút trong tủ lạnh rồi đó, thì nó săn hơn lại tí xíu ha. Bột này thì mình cũng chia ra làm 25 phần bằng nhau, nếu cân thì nó 22 gram. Mình sẽ xe cái viên bột lại cho nó tròn. Sau đó mình làm một cái lỗ ngay giữa như vậy nè. Rồi mình vừa xoay, mình vừa nông nó ra. Làm quen thì làm rất là nhanh ha, nhưng mà mới làm thì hơi khó tí xíu. Đó, như vậy. Rồi mình lấy cái viên nhân mình cho vào ngay giữa. Rồi mình dùng cái ngón cái nè, mình giữ cái viên nhân. Rồi cái bàn tay kia mình vừa xoay, mình vừa túm để mình díp cái mí bột lại. Cái bột này thì Diễm thấy rất là dễ bọc nhân. Và nhân mình cần để cho nó nguội hẳn ha. Tại vì nếu mà nó chưa có nguội hẳn thì nó hơi mềm, mình hơi khó bọc bột. Rồi bây giờ mình xe lại cho thiệt là mướt nha. Mình xe mướt cái chỗ mình díp cái mí bột, không mấy mình nướng thì nó dễ bị nứt ra. Rồi Diễm lấy cái cây trộn bột đó, Diễm tạo thành một cái hình chữ thập. Như vậy nhìn cho cái bánh nó đẹp hơn thôi. Mình tạo hình bánh xong thì mình mang mình đi nướng liền luôn nha. Nhưng mà trước khi nướng thì mình sẽ phết bánh. Phết bánh rất là đơn giản, Diễm thấy mình xài lòng đỏ thôi thì nó vừa bóng và nó đẹp nữa. Đánh cái lòng đỏ cho tan rồi mình nhẹ nhàng mình phết lên trên cái mặt bánh. Trong cái thời gian phết bánh này thì mình cũng đi làm nóng cái lò nướng trước nha. 2 lửa trên và dưới không bật quạt, nhiệt độ là 190 độ C, 374 độ F. Để cho cái đế bánh nó không có bị vàng lắm thì Diễm kê thêm một cái dĩ nướng ở bên dưới nữa. Và cái dĩ nướng này khi mà kê lên thì Diễm thấy nó hơi cao. Vì vậy lúc mà cho vào trong cái lò nướng đó, Diễm sẽ đặt cái dĩ nướng này ở cái rãnh thứ hai từ dưới đếm lên. Còn nếu mà cái dĩ nướng của mình nó dẹp hơn thì mình để cái khay bánh này ở ngay cái rãnh giữa của lò nướng luôn nha. Mình nướng bánh ở nhiệt độ 190 độ C, 374 độ F trong khoảng thời gian từ 18 cho tới 20 phút. Mình nướng khi mà mình thấy cái mặt bánh bắt đầu nó hơi vàng là mình có thể lấy bánh ra được. Bánh vừa lấy ra khỏi lò đó thì nó sẽ hơi mềm nha. Mình đừng có di chuyển bánh liền, mình cứ để yên như vậy. Và khi mà mình nhìn mình thấy nó hơi bị nứt tí xíu như vậy, nhưng mà không sao hết. Mình để nguội thì nó sẽ se lại hơn. Và bánh này Diễm thấy mình nên để nguội khoảng 1-2 tiếng mình ăn mới ngon. Hoặc là tốt nhất là để qua ngày ha. Bánh này thì Diễm đã để nguội được 2 tiếng. Nếu mà mình để sang ngày cái màu Diễm thấy nó lại càng đẹp hơn. Mặt bánh mình phết trứng thôi nhưng mà rất là bóng. Và cái đế bánh nhờ mình lót 2 vỉ nướng mà cái màu vàng nhạt thôi, không có bị cháy nè. Cái vỏ bánh thì nó giòn, nó mềm, tan trong miệng. Nhưng xòi chua chua ngọt ngọt rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.